nhốt không cho anh đằng nào. Anh em vừa kiểm tra rồi. Gọi anh em xuống đây. Gọi chỗ kiểm tra cái gì? Xong rồi. Em bị thấy em chạy. Dừng máy. Họ không đóng, không gì cả. Cứ thử máy cho đúng rồi. Lắp vỏ máy vào. Lắp vỏ máy